Lạy nữ vương hòa bình xin thương cứu thế giới, bảo vệ giáo hội và các thai nhi. Amen. Lời cầu nguyện cùng thiên thần bản mệnh mỗi tối. Lạy thiên thần của Thiên Chúa là thiên thần bản mệnh của con. Vì yêu thương con, Chúa gửi Ngài đến ở bên cạnh con. Xin Ngài luôn đồng hành bên con để soi sáng, bảo vệ và hướng dẫn con. Lạy thiên thần bản mệnh của con, xin gìn giữ con khỏi mọi hiểm nguy và dẫn con đi trên con đường thánh thiện. Amen.